Bố đã nói rồi, hai đứa không hợp tuổi, hoàn cảnh cũng khác biệt. Chia tay đi. Nhưng con hứa sẽ không bao giờ để My phải đối mặt với khó khăn một mình. Con chỉ cần anh ấy. Tình yêu không chỉ là lời nói, mà là cách chúng ta chứng minh mình xứng đáng với đối phương. Thôi thì nhìn cách anh đối xử với con gái tôi bấy lâu nay, tôi cũng yên tâm. Hai đứa liệu mà bảo nhau sống,